Lovellino là một huyền thoại trong lịch sử làng thịnh thế giới. Ông đã từng đóng vai húc người khổng lồ xanh trong những năm mà chưa có công nghệ CGI. Trong lô hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu về Lovellino nhé! Lovellino nổi tiếng thế giới qua những vai diễn loạt phim người khổng lồ xanh húc. Lâu tuy không phải đối thủ của Arnold Schwarzenegger thời hoàng kim, nhưng xét về khối lượng cơ bắp thì Lâu không hề kém cạnh, thậm chí có phần chiếm ưu thế. Huyền thoại thể hình sinh năm 1951 này cao đến 1m96 và thời điểm nặng nhất là 142kg. Anh em nhìn hình ảnh của Lâu thì thấy thế nào nào? Lovellino là nam diễn viên đảm nhận vai húc trong OE Glenn Hook năm 1977 đến năm 1982. Trong một bài phỏng vấn gần đây, anh đã thể hiện quan điểm của mình về húc trong MCU, kèm theo sự so sánh với phiên bản gốc Bill Bixter thủ vai. Từ nay mọi người đều có CGI, tôi không biết định hướng cho nhân vật này hiện đang như thế nào. Đó là lý do của rất nhiều người quay lại xem series cũ bởi nó chân thật hơn, đáng tin hơn. Đó cũng là lúc Lovellino thừa nhận rằng mình không thích vẻ ngoài của húc phiên bản hiện tại. Lovellino cũng khẳng định rằng hình tượng mà húc hướng tới đang thiếu cơ bắp và những cử chỉ như húc phiên bản gốc. Lý do của chuyện này có vẻ như sự phụ thuộc quá nhiều vào công nghệ CGI. Nếu thực sự đó là hướng đi mà Marvel đang đi thì Lâu cho biết anh đã tạo ra một nhân vật chuyên đi gây hài thì hơn. Không chỉ vậy, Lovellino cũng khẳng định rằng mình không phải là người duy nhất thích hình ảnh đại diện của húc. Anh cho biết cả ngàn fan anh cũng không đang suy nghĩ tương tự, đó là bởi vì công nghệ CGI. Không gì có thể thay thế được những thứ mà Bill Buster và tôi làm được trong quá khứ, và cách Disney đang xây dựng thực sự là không quá đặc sắc. Họ đã lấy đi mất những thứ không thể thiếu của húc. Tôi có cả ngàn fan, họ đều không thích vẻ ngoài của húc. Sau đây là những video tập luyện của Lovellino. Cảm ơn các bạn đã xem video, hãy đăng ký và nhấn chuông để ủng hộ mình ở những video tiếp theo nha. Xin chào và hẹn gặp lại! Won't you say why you're a stranger now? Your eyes escape mine when I sit you down. Don't you feel like we're holding on onto a fairy tale, but the magic's gone. It's time to
Won't you say why you're a stranger now? Your eyes escape mine when I sit you down. Don't you feel like we're holding on onto a fairy tale, but the magic's gone?